Xin chào anh em, trong video này thì mình sẽ trên tay mình chia sẻ với anh em cái chiếc bàn phím cơ custom như là đầu tiên của Keychron. Đây là cái chiếc bàn phím W2. Thì sau rất nhiều năm làm bàn phím cơ với cái mức giá phổ thông dành cho người dùng Mac lẫn Windows, thì bây giờ Keychron cũng đã theo cái xu hướng làm phím custom với thiết kế vỏ nhôm cũng như là các thành phần của bàn phím thì có thể tùy biến được đúng như những gì cũng như là tinh thần của những người chơi bàn phím cơ mong muốn. Thì cái chiếc bàn phím cơ này có mức giá cũng rất dễ tiếp cận, nó vẫn theo cái tôn chỉ của Keychron, đó là dưới 5 triệu. Thì cái phiên bản fully assemble này mình đang có ở trên tay, có núm xoay luôn, thì nó có giá vào khoảng đâu là 4 triệu 590 ngàn, 4 triệu 6. Anh em có thể mua những cái phiên bản bare bone, tức là không có switch, không có cây cáp, hay là những cái phiên bản không có núm thì nó sẽ rẻ hơn, tầm 4 triệu và dưới 4 triệu. Đó, thì anh em có thể thấy đó rất hấp dẫn đối với một cái bàn phím custom. Nó rất là nặng và có thể nói là cái phần vỏ nhôm khiến cái bàn phím này nó nặng hơn rất nhiều so với những cái chiếc bàn phím cơ vỏ nhựa của Keychron hồi xưa đến giờ. Cái phiên bản W2 này là phiên bản 65%, còn nó còn có một cái phiên bản W1 nữa, thiết kế cũng tương tự nhưng mà cái layout sẽ là 75%. Đó, vẫn có hỗ trợ hai chế độ, hai cái layout dành cho Mac và Windows, dùng cái phần mềm firmware mở QMK cũng như là cái phần mềm VR để mà anh em có thể tùy biến Mac key. Đó, thiết kế double gasket này, lát thì mình chỉ chia sẻ sau ha. Còn stop cũng kiểu mới luôn nè, rồi nhôm phay, rồi có phăm tiêu âm. Nói chung là những cái gì mà một cái người dùng chơi bàn phím cơ custom người ta thường làm trên một cái bàn phím thì Keychron W2 này có hết, và dĩ nhiên nó được làm sẵn. Chúng ta sẽ có Quick Start Guide, tức là một cái hướng dẫn nhanh để anh em biết làm quen với layout cũng như là một số tính năng của bàn phím, kết nối chỉnh qua lại cái layout và những cái phím nóng để mà bật tắt đèn, hay là một số cái tính năng cơ bản. Đây là cái bàn phím của chúng ta, rất là đẹp mắt. Phiên bản này là phiên bản màu xanh với cây cáp thì cũng phối theo kiểu màu thường thấy của Keychron, đó là màu xanh đậm xanh nhạt, và có những cái nút nhấn ở đây là màu min. Đó, có núm xoay để điều chỉnh âm thanh cũng như là có thể tùy biến lại theo chức năng mình mong muốn qua cái phần mềm VR. Chúng ta sẽ có một sợi cáp USB-C 2 đầu C được bọc vải ở bên ngoài khá là chất lượng, kèm theo đó chúng ta còn có một cái adapter để chuyển từ C sang A. Có thêm những cái cây cáp dành cho Windows thì mặc định nó sẽ gắn những cái phím dành cho Mac. Thêm những cái gasket, tức là những cái tấm đệm và những cái ốc sơ cua. Đó, kèm theo đó là những cái fit gắn thêm bên dưới trong tình huống mà anh em xài qua thời gian mà nó bị bong mất. Và là một cái bàn phím custom, thành ra chúng ta sẽ có nhu cầu chúng ta tháo ra, tháo cây cáp, tháo switch. Cái này thì còn cũng dùng mạch hot swap luôn, thành ra thì Keychron cũng trang bị cây puller nè, switch puller nè, tu vít, rồi cả cái thanh lục giác để chúng ta tháo toàn bộ cái bàn phím này ra. Đó, thì không cần phải mua thêm hay là tìm thêm những cái công cụ ở bên ngoài, chúng ta có đầy đủ đồ chơi ở bên trong cái sản phẩm này rồi. Trước khi mình nói về cái bàn phím Keychron W2 này thì mình cũng nói về cái thú chơi bàn phím cơ custom. Thì khi mà anh em đã chơi bàn phím cơ lâu rồi thì anh em sẽ tìm đến thế nào là cũng phải ở con đường custom này, không ít thì nhiều. Bởi vì cái bàn phím cơ bây giờ anh em thấy đó đã trở nên rất là đại trà, anh em có thể dễ dàng mua với mức giá rất là rẻ, nó không phải là cái gì đó nó quá là cao cấp thời thượng như hồi xưa. Cái thú chơi bàn phím cơ bây giờ nó cũng vậy, ngoài cái việc nó đáp ứng cái nhu cầu gõ sướng hơn, chơi game sướng hơn, thì nó còn mang cái tính gọi là cá nhân hóa, một cái thứ nó làm đẹp cho cái bàn làm việc của anh em cũng như là cái góc setup của anh em. Đó, và nó là một cái thứ để chúng ta có thể chơi cùng với bạn bè trong những cái hội nhóm hay là buôn bán với nhau nữa. Thì cái việc mà lắp một cái bàn phím cơ custom hồi xưa đến giờ nó khá là nhiêu khê, đặc biệt là với những cái anh em mới chơi. Đó, và bản thân mình cũng từng trải qua cái chuyện mà tự đi thu thập, tự đi sưu tầm những cái linh kiện chẳng hạn như vỏ, rồi cây cáp, rồi switch, rồi PCB mạch, đó, plate đồng, plate nhôm, là sợi thủy tinh vân vân để mà làm một cái bàn phím cơ custom theo cái ý mình, và nó mất khá nhiều thời gian cũng như là nó đòi hỏi anh em phải có tài chính tốt một xíu nè để anh em mua. Đó, bởi vì thường thường những cái đồ custom thì nó khá là đắt tiền. Tiếp theo là anh em sẽ phải có một chút kiến thức về bàn phím cơ cũng như là có thể hàn được switch vào mạch vân vân. Nói chung là rất là tốn công. Thì bây giờ Keychron người ta cho anh em một cái giải pháp
Và mình thấy đang là xu hướng đối với nhiều cái hãng làm bàn phím cơ hiện tại, đó là dần dần chuyển sang cái kiểu bàn phím cơ custom này. Một cái ví dụ điển hình đó là Glorious mà lần trước thì Cụ Hiệp có trên tay. Đó, tức là một cái giải pháp làm sẵn để mà anh em về, anh em vẫn có thể custom được nhưng mà nó sẽ không quá phức tạp. Đó, và anh em cũng không chi quá nhiều tiền cho một cái bàn phím cơ. Trở lại với cái chiếc V2 này thì anh em thể thấy đó, một cái chiếc bàn phím cơ custom rất là đẹp, được làm rất đẹp. Đó, phần vỏ này thì nó đơn giản thôi, nó không quá cầu kỳ là những cái chiếc vỏ nhôm của những cái bàn phím cơ custom mà anh em mua trên những cái kênh mà gọi là bán theo cho số ít đó, chẳng hạn như là KB Republic hay là KB Define hay là Novel K vân vân, thì những cái vỏ đó thì nó rất là cao cấp và nó đắt tiền. Còn đây thì một cái vỏ mình thấy về chất lượng gia công, chất lượng hoàn thiện thì nó cũng rất là cao cấp rồi. Đó, nhôm thì nó được cắt CNC chính xác và bề mặt này thì được xử lý dạng anodize, nó sần sần, cũng mang lại cái cảm giác chúng ta cầm vào nhìn nó rất là cao cấp. Đó, và sẽ có hai mặt thiết kế theo kiểu là hai nửa như thế này, một nửa trên, phần khung ở phía trên và cái phần bottom case ở phía dưới, cái phần đáy ở phía dưới này. Đó, thì anh em có thể mở những cái con ốc lục giác này ra và anh em có thể tùy biến lại sâu ở bên trong cái bàn phím. Đó, thì cái kiểu mà làm vỏ này thì mình thấy là nó không quá phức tạp, nó vừa đủ đẹp, nó cũng có các diamond kết bên trong nữa nè. Thành ra là cái việc mà sản xuất hàng loạt nó cũng sẽ trở nên đơn giản hơn, và từ đó thì cái chi phí sản xuất của một cái bàn phím, một cái phần vỏ nhôm như thế này nó cũng thấp hơn so với những cái vỏ mà được làm với số lượng ít. Về layout thì anh em thể thấy cái phiên bản V2 này là có layout 65% và cái kiểu mà hai cái phím lẻ này đặt ở bên dưới cái nốt này nó cũng rất là quen thuộc, vì hiện tại thì trên thị trường bàn phím cơ custom cũng như là một số cái dòng bàn phím của Trung Quốc hay là DIY kit của Trung Quốc á, thì nó cũng dùng cái kiểu layout với hai phím hoặc ba phím lẻ nằm ở bên dưới cái nấm xoay đó. Và cái nấm xoay này cũng là một cái trang bị đang rất là thời thượng trên bàn phím cơ. Cá nhân mình sử dụng bàn phím thì mình luôn đánh giá cao cái việc nó có một cái nấm xoay, có thể là xoay ngang thế này hoặc là xoay dọc thế này, để mà chúng ta điều chỉnh âm lượng. Bởi vì so với cái việc chúng ta điều chỉnh bằng một cái tổ hợp phím hay là một cái phím chức năng riêng để cho có âm lượng, thì cái việc xoay cái núm nó vẫn cho cảm giác sử dụng tốt hơn và nó hay hơn rất nhiều. Cái layout 65% thì nó cũng là một cái layout khá là tiêu chuẩn rồi. Bây giờ nó không còn quá xa lạ nữa và nó đủ nút để mà anh em có thể sử dụng trong rất là nhiều tình huống cũng như là nhiều cái nhu cầu. Đó, trừ những anh em nào mà sử dụng gọi là làm kế toán thì buộc phải có cái bàn phím số, còn lại với hầu hết các tác vụ chẳng hạn như anh em làm việc văn phòng bình thường, anh em chơi game hay là anh em thậm chí là code đi nữa thì cái layout này vẫn là đủ để mà anh em sử dụng, và nó vẫn có các cái phím điều hướng nè. Đó, để mà anh em dễ dàng thao tác với web hay làm với văn bản. 60% thì nó sẽ bị mất đi các phím điều hướng và nó hơi kén người dùng chút xíu. Khi mình nhấn vào thì anh em có thể thấy là cái phím này nó lún xuống như thế này. Đó, nó lún. Đó. Thì đây thực ra không phải là một cái lỗi mà đây là một cái cấu trúc, một cái thiết kế mình thấy khá là hay trên cái dòng bàn phím V2 này, mà mình thấy không nhiều cái hãng làm bàn phím cơ áp dụng. Có lẽ là đây là một những bàn phím đầu tiên hay là hiếm hoi trên cái thị trường phím mà bán hàng loạt có cái thiết kế này, đó là double gasket. Thì cái cơ chế này nó như thế nào? Thì nếu như mà anh em đã từng assembly, từng ráp phím cơ custom, hay là anh em mở cái bàn phím cơ của anh em ra và anh em sửa chữa, hay là anh em muốn tò mò bọc mạch, thì anh thấy là cái phần plate và mặt PCB nó sẽ được bắt cố định vào cái phần vỏ của cái bàn phím bằng ốc. Đó, thì thường là cái plate nó sẽ có những cái lỗ ốc dài để mà anh em bắt vào cái phần cây. Từ đó thì cái mục tiêu đó là để cho cái bàn phím nó ổn định, để chúng ta gõ nó thoải mái hơn. Tuy nhiên thì với cái kiểu thiết kế double gasket này thì nó sẽ không dùng ốc để mà bắt cái plate cũng như là cái PCB cố định với lại cái phần vỏ phím, mà thay vào đó thì nó là theo thiết kế theo cái dạng bánh mì kẹp thịt, bánh mì sandwich á. Thì anh em có hình dung là hai cái miếng bánh mì sandwich thì nó là những cái gasket, mà ở đây thì chúng ta Keystone cũng cho những cái miếng như vậy. Thì những cái miếng cao su như thế này, cái miếng này sẽ được đặt xung quanh cái phần plate, và ở mỗi mặt thì nó có những cái miếng kẹp vào nhau. Đó, và từ đó thì nó khiến cho cái phần plate cũng như là cái mặt PCB nó như lơ lửng ở bên giữa ở cái phần vỏ. Đó, ở đây có cho thêm những cái miếng này. Đó. Và để cố định nó thì cái phần vỏ trên và vỏ dưới nó sẽ ép lại, và như vậy thì cái plate và cái PCB nó được giữ cố định. Đó, sẽ không có xê dịch. Và khi chúng ta nhấn xuống thì nó có một cái độ lún vừa phải. Thì cái thiết kế này mình thấy là nhiều cái diễn đàn về phím cơ người ta đánh giá khá là cao, bởi vì nó giúp tiêu âm, tức là khi chúng ta gõ vào thì cái lực từ ngón tay đi qua này, khi chúng ta nhấn vào cái cáp này rồi đi xuống cái switch này và nó đi xuống cái plate,
Thì cái mục tiêu của cái thiết kế double gasket này, tức là treo lơ lửng cái phần plate cũng như là cái PCB ở giữa cái vỏ phím, nó sẽ giảm thiểu được cái âm thanh mà khi chúng ta nhấn, chúng ta gõ. Bởi vì nếu mà cái plate nó bắt trực tiếp vào cái vỏ này thì khi chúng ta nhấn vào có cái lực thì âm thanh nó đi xuống cái phần plate và nó sẽ cộng hưởng, nó ảnh hưởng, từ đó nó tạo ra những cái âm thanh mà không mong muốn đó. Và đây là những yếu tố mà cái người chơi phím cơ càng chơi lâu thì là càng không thích đó. Người ta chỉ muốn nghe cái tiếng của switch khi chúng ta nhấn xuống thôi, nghe cái tiếng của cây cáp thôi. Thì đây là một cái kiểu thiết kế mà để đáp ứng cái nhu cầu đó, từ đó nó loại bỏ những cái tiếng ồn và nó sẽ để lại cái tăng cường cái trải nghiệm gõ cũng như là cái âm thanh khi gõ. Và ngoài cái phần gasket, tức là double gasket như mình vừa nói, thì cái bàn phím cơ Wi-Fi này nó cũng được lót foam giữa cái phần plate và PCB, cũng như là cái foam trong phần còn lại, trong phần không gian trống còn lại của cái phần vỏ phím để mà nó tiêu âm tối đa đó. Thì có thể thấy là Keychron đã đầu tư rất là kỹ trong cái chuyện trong một cái sản phẩm custom đầu tiên của mình. Và cơ bản thì anh em có thể thấy đó là cái tiếng của những cái phím dài này, đặc biệt là những cái tiếng của phím dài này, nó khá là hay. Nó giống như là khi chúng ta chơi bàn phím custom mà được làm kỹ vậy. Cũng nói chút xíu về những cái phím dài này, thì trên cái bàn phím Wi-Fi thì Keychron nói là họ đã sử dụng một cái loại stop mới. Thì cái stop này nó có cái ốc để mà bắt vào cái PCB luôn, thay vì chỉ gắn vào cái ngàm giống như là cái stop kiểu của Cherry hay Durock hay những cái kiểu mouse stop thông thường. Thì cái việc mà bắt dính cái stop vào PCB thì nó sẽ khiến cho cái stop nó ổn định hơn và nó giảm đi cái độ rơ, cũng như là nó tăng cường cái trải nghiệm khi chúng ta gõ những cái phím dài đó. Âm thanh nó cũng không bị lạo xạo nữa, và dĩ nhiên thì stop cũng được lúp rồi, thành ra cái tiếng khá là hay trong đó. Đây mình cho anh em xem qua về cái stop bắt trực tiếp vào PCB. Thì ở đây anh em có thể thấy là hai cái lỗ ốc này nó bắt ngược, tức là mặt kia nó dặn ốc vào đó, nó giữ cho cái stop rất ổn định. Và cái chân stop này thì nó cũng được bôi mỡ rồi. Stop này thì mình thấy cũng được thôi. Và dĩ nhiên thì với thiết kế stop kiểu của Cherry, thành ra anh em có thể mua những cái loại stop khác, chất liệu khác, anh em thích anh em thay vào được đó. Thì cái tính custom nó vẫn ở cái mức tối đa, tức là chúng ta không chỉ tùy biến các thành phần như là switch mà stop cũng thay được luôn. Về mạch của cái bàn phím Wi-Fi này là mạch hot swap, và nó có một chút xíu khác biệt so với cái mạch hot swap thông thường. Thì anh em có thể thấy là nó nằm ngược so với cái chiều thông thường của một cái mạch hot swap hay là không hot swap, tức là nó vẫn hỗ trợ 5 pin, tức là anh em thể dùng những cái loại switch cao cấp, những cái switch hiếm độc với thiết kế 5 pin với 2 chân pin phụ để mà tăng cái độ ổn định khi chúng ta gắn switch, tức là cái khả năng tương thích của switch của cái mạch này rất là cao. Nhưng mà cái phần led này nè thì là led dán này sẽ nằm ngược lại so với việc là thông thường thì nó sẽ nằm ở phía trên. Thì như vậy khi chúng ta gắn cái switch vào thì chúng ta cũng sẽ gắn ngược đầu. Keychron nói led gắn ngược xuống phía dưới này thì nó sẽ giúp ánh sáng đèn RGB á, nó phát ra nó đẹp mắt hơn, nhất là với những cái cây cáp mà không xuyên led. Thì khi chúng ta ngồi đối diện với cái bàn phím, và cái bàn phím này nó có cái góc nghiêng khoảng 6,5 độ như thế này, chúng ta sẽ thấy được cái ánh đèn nền nó ánh ra nó vừa phải và nó khá là đẹp mắt. Còn nếu mà nó nằm ở phía trên thì do cái cây cáp này nó cao, nó sẽ che hết ánh sáng đèn và nó không đạt được hiệu ứng về thị giác, hiệu ứng về đèn. Còn nếu mà anh em chơi cái cây cáp xuyên led á, trên cái bàn phím này á, thì nó sẽ không đẹp, bởi vì ký tự xuyên led á, nó sẽ luôn nằm ở phía trên đó và ở giữa như thế này. Và trong khi đó thì cái đèn nằm ở phía dưới và ánh sáng đèn nó chiếu ra nó sẽ không có xuyên qua đầy đủ, bởi vì cái vị trí các ký tự, nhất là cái ký tự phụ, nó nằm ở phía trên đó. Thì mình nghĩ nó vẫn đẹp nhất khi mà chúng ta sử dụng với những cái bộ cây cáp PPT double shot như thế này, hay là những cái cây cáp không xuyên led. Còn về cây cáp thì mặc định trên cái bàn phím Wi-Fi này thì Keychron trang bị cho nó một cái bộ cây cáp PPT double shot, profile là profile OSA, một cái profile mà mình thấy đang rất là thịnh hành, bởi vì nó khá là đẹp, nó ngọt mắt và nó cũng không quá cao, cái độ cao nó vừa phải. Thì nó cũng đáp ứng được nhiều cái nhu cầu sử dụng, anh em chơi game cũng được mà gõ phím cũng rất là ngon đó. Thì cây cáp trên cái bàn phím này thì như mình đã nói, nó có cái màu theo kiểu phối Keychron, đó là màu xanh, xanh nhạt, xanh đậm và nhấn bằng cái màu min này. Dĩ nhiên thì những cái cây cáp cũng dễ mua trên thị trường, anh em có thể tìm mua những cái bộ cây cáp rẻ cho tới những cái bộ cây cáp rất đắt tiền đó, để mà phối lại với cái bàn phím này. Cái vấn đề còn lại đó là cũng tùy theo cái màu vỏ bàn phím mà anh em chọn cái cây cáp phù hợp để phối cho nó đẹp mắt thôi. Thì nó sẽ có 3 cái màu vỏ khác nhau: màu đen, màu xám và màu xanh này. Màu xanh này thì mình nghĩ nó hơi khó phối, mà với cái màu đen hay màu xám thì anh em sẽ dễ dàng chơi cây cáp hơn.
Về cái tùy chọn switch á, Gateron cung cấp 3 cái tùy chọn switch Gateron G Pro cho cái dòng bàn phím V2 này, và dĩ nhiên nó là mạch hot swap, thành ra thì anh em có thể thay những cái loại switch với cái housing kiểu cherry thế này, như dòng Kai hay dòng cherry hay là một số những cái dòng switch cao cấp độc đáo khác, miễn là nó có thiết kế housing, thiết kế chân tương thích 5 pin hoặc 3 pin. Còn về cái switch Gateron G Pro này cũng có 3 cái phiên bản là đỏ Linear rồi 45GB nè, rồi brown này 50GB tactile, và xanh clicky 60GB. Cái khác biệt của nó so với cái dòng Gateron thường á, đó là cái stem này nó được thiết kế và cái housing này nó được đổ chính xác hơn, thành ra nó giảm cái độ rơ. Kèm theo đó là tất cả các switch cái dòng G Pro đều được lúp sẵn, nó mang lại cái độ mượt rất là đặc trưng của những cái switch Gateron. Và dĩ nhiên lúp rồi thì cái âm thanh nó cũng sẽ hay hơn, giảm được cái tiếng lò xo. Về layout thì nó sẽ hỗ trợ cả Mac và Windows, thì phía sau nó vẫn có cái nút gạt qua gạt lại để anh em có thể chỉnh nhanh cái layout. Và Gateron cũng cho những cái cây cáp mà anh em thay vào để mà thay cho anh em xài Mac thì cái sử dụng mặc định, còn với Windows thì anh em thay cái nút Windows vào nút Alt đó. Và ở đây thì có hai cái nút Del với Home thì anh em có thể map lại và dùng cái nút Insert gắn vào đây cũng được đó. Thì cái việc map những cái cây này thì anh em thể dùng cái phần mềm VR, thì cái phần mềm này thì rất là phổ biến trong cái giới chơi phím cơ, bởi vì nó là một cái phần mềm nguồn mở để mà anh em map bằng map cái chức năng cho phím, và nó có thể map được ngoài những cái phím bấm thông thường thì có map luôn cả tính năng cho cái núm xoay này luôn. Thì cái núm này là cho phép xoay qua xoay lại mà nhấn vào. Mặc định nó sẽ là tăng giảm âm lượng và tắt tiếng, thì anh em thể map thành là zoom in zoom out chẳng hạn, hay là chuyển đổi next tab hay previous tab khi anh em chuyển đổi qua lại tab trên trình duyệt web đó. Thì mình cũng có cài vào cái phần mềm VR này, nhưng mà trên Windows 11 thì có vẻ như là nó trục trặc gì đó mà nó chạy không được đó. V2 vẫn là một cái bàn phím cơ có dây. Thường thì với những cái bàn phím cơ mà có cái vỏ nhôm thế này thì kết nối Bluetooth nó vẫn chưa có được tối ưu lắm, thành ra là việc dùng cái bàn phím cơ có dây thì nó vẫn đảm bảo về mặt tín hiệu hơn đó. Thì cái cổng kết nối USB-C nó nằm ở bên này, và anh em cũng lưu ý là cái sợi cáp này mình thấy nó, cái phần đầu cắm này nó hơi bị dài, thành ra là nếu mà sử dụng mà không cẩn thận nó sẽ bị gãy. Anh em có thể dùng những cái loại cáp mà nó có thiết kế phần đầu nó ngắn hơn, hay là dùng cáp đầu chữ L đó chẳng hạn đó. Đó, mở đèn RGB nè đó, điều chỉnh các cái chế độ đèn nè, tăng giảm độ sáng của đèn đó. Nói chung là về những cái tổ hợp phím cũng như chức năng của bàn phím này thì anh em xem qua cái hướng dẫn sử dụng để anh em nắm rõ hơn để mà sử dụng nó tốt hơn. Bây giờ thì mình sẽ cho anh em nghe qua cái âm thanh của bàn phím này. Còn bây giờ thì cho anh em nghe sơ qua về những cái phím dài ha. Mình nghĩ là những anh em sẽ quan tâm về những cái phím dài. Đó là những cái phím có stab thiết kế của Gateron. Và cảm giác của mình sau khi gõ cái bàn phím này, trải nghiệm hôm nay của mình sử dụng nó để mà làm việc trong một buổi chiều, thì mình thấy là cảm giác gõ với cái loại switch brown này rất là đã. Gateron G Pro nhưng mà được lúp và cái stem nó ổn định hơn, thành ra gõ thích hơn rất là nhiều so với cái Gateron đời trước. Và switch brown thì cái trọng lượng, cái lực nhấn cũng như là cái cảm giác tactile của nó thì khiến cho cái việc mà chúng ta gõ văn bản nó có cảm xúc hơn. Red thì nó hơi bị nhẹ và nó thiên về game đó. Và dĩ nhiên thì như mình đã nói, hot swap thì anh em có thể thử những cái loại switch khác theo cái sở thích của anh em. Và như vậy là mình đã chia sẻ nhanh cho anh em về cái bàn phím Gateron V2, một trong hai cái bàn phím cơ custom đầu tiên của Gateron, V1 và V2. V2 là phiên bản 65%. Thì anh em có thể thấy đó, một cái bàn phím được làm rất kỹ, rất chỉnh chu, không thiếu cái món ăn chơi nào, được lót đầy đủ form nè, rồi stab, rồi loop, rồi hot swap, rồi nói chung là rồi cây nhôm nữa chứ. Thì nói chung là cái mức giá này thì mình thấy 4 triệu mấy cho bàn phím này rất là hấp dẫn đó. Thì hiện tại á, bên Silicon Z là cái bên cho mình mượn cái bàn phím này á, thì người ta đã bắt đầu mà mở đặt hàng trước cái dòng V2 này với nhiều cái phiên bản. Thì anh em lưu ý là nó sẽ có hai cái dạng, là một là bare bone và hai là fully assemble, tức là lắp sẵn như thế này. Bare bone tức là anh em sẽ có cái phần bàn phím không có switch và không có cây cáp luôn, anh em sẽ phải tự mua switch và cây cáp rồi gắn vào.
đó. Còn cái loại này mua về mở ra là xài ngay. Thì cái phiên bản barebone á, thì nó cũng như là phiên bản fully assemble này á, nó cũng có hai cái tùy chọn, là một là có cái núm này, hai là không có núm đó. Thì cái mức giá cũng sẽ chênh lệch nhau khá khá. Chẳng hạn như cái phiên bản rẻ nhất á, tức là barebone không có cái núm á, thì mình thấy là đang cho đặt trước với giá là 3.590.000. Đó, phiên bản fully assemble không có núm thì khoảng 4.190.000. Đó, còn phiên bản có núm thì nó sẽ đắt hơn. Như cái phiên bản mình đang cầm trên đây là phiên bản đầy đủ nhất, đắt nhất nè, thì nó có cái giá là 4.590.000, 4.600.000. Đó. Nhưng mà cái mức giá này thì mình thấy nó vẫn rẻ cho một cái chiếc bàn phím cơ custom được làm rất tốt như cái V2 này. Và mình nghĩ thì về sau này thì khi mà nhận được phản hồi tốt từ người dùng thì chắc chắn Keychron sẽ ra nhiều phiên bản hơn và sẽ có nhiều cái thiết kế, nhiều cái size khác nhau nữa. Thì anh em nghĩ sao về chiếc bàn phím Keychron V2 này thì comment trong video ha, và mình sẽ gặp lại anh em trong những video tiếp theo.